đuổi đánh nhau. Nó đang đuổi đánh con ở ngoài. Đàn bò đi lại nhiều quá nó sợ. Mùi chè. Mồi điên rồi. Nhưng lại thấy mình. Mồi ngáo. Đâu nhỉ? Ủa, vừa đánh mồi đánh rồi. Đánh từ dưới lên. Mồi ngoái. Ok anh em nhá.
xong nhá. Em gỡ đây. Chân tương đối già rồi. Quá gấu luôn đấy. Bộ dài nhé, dài đòn.